thế giới quanh ta nè. Rồi sẽ có một người thật lòng đến bên bạn. Tình yêu đẹp nhất không phải là theo đuổi một người quá lâu, mà là gặp được một người cũng bước về phía mình. Con người thường rất dễ rung động trước những thứ mình không có được. Một ánh mắt lạnh lùng, một sự quan tâm lúc gần lúc xa. Một người càng khó nắm bắt, lại càng khiến trái tim muốn giữ lấy. Nhưng càng lớn, càng hiểu, tình yêu không nên là cảm giác lúc nào cũng phải đoán xem đối phương có yêu mình hay không. Nếu một người thật lòng thương bạn, bạn sẽ cảm nhận được. Không cần phải cố gắng suy diễn, không cần thức trắng đêm vì chờ một tin nhắn, không cần tự hỏi bản thân có đủ quan trọng với họ không. Người yêu bạn thật lòng sẽ không để bạn phải luôn bất an như thế. Có những người dành cả thanh xuân để chạy theo một người không thuộc về mình, cố gắng thay đổi, cố gắng chờ đợi, cố gắng hy vọng, dù trong lòng đã biết mình là người yêu nhiều hơn. Tình yêu một phía không phải lúc nào cũng sai, nhưng nó rất mệt, vì một người cố giữ, còn một người không thật sự muốn ở lại. Cảm giác đó giống như ôm một thứ đang dần rời khỏi tay mình, càng siết chặt càng đau. Có những cô gái chỉ cần được quan tâm một chút đã nghĩ người ta thật lòng. Chỉ vì đã thiếu cảm giác được yêu thương quá lâu, nên một vài lời dịu dàng cũng đủ làm tim rung động. Nhưng không phải ai đối xử tốt cũng là yêu. Có người chỉ cô đơn, có người chỉ thích cảm giác được người khác để ý, có người chỉ muốn có ai đó bên cạnh tạm thời. Điều đau lòng nhất là một người tưởng mình đang được yêu, trong khi người kia chỉ đang lấp khoảng trống cảm xúc. Con gái không cần một người giả vờ yêu mình chân thành, vì cảm xúc giả tạo sớm muộn cũng lộ ra. Ban đầu có thể rất ngọt ngào, rất quan tâm, rất dịu dàng, nhưng nếu không thật lòng, tất cả rồi cũng nhạt đi rất nhanh. Người thật sự thương bạn sẽ không chỉ xuất hiện lúc vui, mà cả lúc bạn tệ nhất, mệt nhất, khó chịu nhất, họ vẫn muốn ở cạnh. Tình yêu không nằm ở vài câu nói đẹp, mà nằm ở cách một người kiên nhẫn với mình bao lâu. Có những mối quan hệ nhìn bên ngoài rất đẹp, nhưng bên trong lại đầy gượng ép. Một người cố yêu, một người cố đáp lại, cả hai đều mệt. Tình cảm không thể ép được, không yêu chính là không yêu, cố thêm cũng chỉ làm nhau tổn thương hơn thôi. Nhiều người vì sợ cô đơn nên chấp nhận ở cạnh một người không thật lòng với mình. Chỉ cần có người nhắn tin mỗi ngày, có người hỏi han vài câu là đã cố giữ lấy. Nhưng cảm giác cô đơn nhất không phải là một mình, mà là ở cạnh một người nhưng vẫn thấy mình không được yêu thật sự. Có những đêm nằm cạnh nhau nhưng lòng lại rất xa. Có những tin nhắn trả lời cho có những cuộc trò chuyện càng lúc càng nhạt. Một mối quan hệ thiếu chân thành sớm muộn cũng khiến cả hai kiệt sức. Con người nhiều khi cứ cố chấp giữ một người chỉ vì đã quen với sự hiện diện đó, không phải vì còn hạnh phúc, mà vì sợ bắt đầu lại, sợ mất cảm giác có ai đó bên cạnh. Nhưng tình yêu không nên là sự chịu đựng, cũng không nên là cảm giác luôn phải cố để được yêu. Người đúng sẽ không khiến bạn cảm thấy mình quá nhỏ bé trong lòng họ. Có một điều rất đáng thương, nhiều người ngoài mặt luôn nói mình ổn, nhưng thật ra chỉ đang chịu đựng một tình yêu không còn cảm xúc. Không dám rời đi, cũng không còn thấy hạnh phúc. Cứ ở lưng chừng như vậy, ngày qua ngày, tình yêu dần biến thành thói quen. Rồi đến một lúc, ngay cả việc nhìn nhau cũng thấy mệt. Tình yêu đẹp không phải là yêu cuồng nhiệt nhất, mà là yêu trong bình yên. Là cảm giác không cần phải đoán lòng nhau quá nhiều. Là cảm giác được ưu tiên, được quan tâm tự nhiên, được ở cạnh một người khiến lòng mình nhẹ nhõm. Có những người bước vào cuộc đời rất đúng lúc, không ồn ào,
không hoa mỹ, nhưng lại khiến mọi tổn thương cũ dần dịu xuống. Họ không làm tim đập dữ dội như phim ảnh, nhưng lại làm lòng thấy an toàn. Đó mới là thứ tình yêu trưởng thành cần nhất. An toàn trong cảm xúc. Không phải hôm nay rất yêu, ngày mai lại lạnh nhạt. Không phải lúc cần thì chẳng thấy đâu, mà là luôn khiến mình cảm thấy có người ở cạnh. Con gái thật ra không cần quá nhiều, không cần một người quá giàu, không cần những lời hứa quá lớn. Chỉ cần một người thật lòng, một người không để mình phải đoán xem có còn được yêu không, một người không khiến mình phải khóc quá nhiều vì họ, một người khiến mình cảm thấy được trân trọng. Thế là đủ rồi. Có những người sau vài lần tổn thương bắt đầu mất niềm tin vào tình yêu. Nhìn ai cũng sợ, yêu ai cũng dè chừng, không còn dám mở lòng như trước nữa. Nhưng ngoài kia vẫn luôn có những người tử tế tồn tại. Vẫn có những người yêu rất chân thành, chỉ là chưa gặp đúng lúc thôi. Con người thường quá vội vàng trong tình cảm. Mới cô đơn một chút đã muốn tìm ai đó lấp đầy, mới được quan tâm một chút đã tưởng là định mệnh. Nhưng tình yêu thật sự cần thời gian để nhìn rõ lòng nhau. Một người thương bạn thật lòng sẽ không chỉ tốt vài ngày đầu, mà sẽ kiên nhẫn ở lại rất lâu sau đó. Có những người yêu rất lớn tiếng nhưng lại rời đi rất nhanh. Cũng có những người yêu rất âm thầm nhưng luôn ở cạnh lúc cần nhất. Đừng vì vài cảm xúc nhất thời mà giữ mãi một người không thuộc về mình. Cũng đừng vì từng tổn thương mà nghĩ mình không xứng đáng được yêu thương nữa. Ngoài kia vẫn có một người đang đi tìm bạn giống như bạn đang đi tìm họ. Có thể hôm nay chưa gặp, có thể hiện tại vẫn còn cô đơn, nhưng không có nghĩa là sẽ mãi như vậy. Tình yêu đúng nhiều khi đến rất bất ngờ, không cần cố diễn, không cần cố hoàn hảo. Hai người tự nhiên hiểu nhau, muốn ở cạnh nhau, muốn cùng nhau đi tiếp. Đó mới là cảm giác thật sự thuộc về nhau. Có lẽ điều đẹp nhất của tình yêu không phải là tìm được một người hoàn hảo, mà là tìm được một người khi ở cạnh họ, con người được là chính mình. Không cần giả vờ mạnh mẽ, không cần giả vờ vui vẻ, không cần cố trở thành ai khác để được yêu. Chỉ cần là mình thôi mà họ vẫn muốn ở lại. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại ở clip sau nha. Bye bye. Nhớ đăng ký kênh Hoa Nắng để ủng hộ mình nhé.